Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Dương Thái Channel. Hôm nay thì qua video này Thái sẽ hướng dẫn cho các bạn cái cách để sửa chiếc quần âu của bạn nhé các bạn. Trước tiên thì chúng ta sẽ cậy đỉa ở trước các bạn. Các bạn cẩn thận khi dùng dao các bạn nhé. Tại vì nếu mình làm quen rồi thì mình có thể sử dụng, nhưng mà các bạn cứ chậm chậm thôi. Dao rất sắc. Mình bẻ cái này thì nó nhanh hơn các bạn. Các bạn cho lưỡi dao và lưỡi dao tì lên trên ấy, thì nó sẽ rất nhanh. Ta bẻ, ta vừa kéo cái đỉa ra thì nó thừa cái chỉ ra thì ta bấm dao vào phát là nó rang luôn. Đấy, các bạn nhặt sạch cái chỉ rồi. Nhặt sạch cái chỉ là được. Bụng ra bụng vào thì ta cứ tháo chỉ ra cho các bạn. Tháo cái đỉa. Các bạn nhặt sạch rồi. Sau đó thì tách cái đường bên trong là các bạn. Đấy, tách hai cái đường hai bên đó. Rồi chỗ đoạn dốc mông. Rồi sau đó thì ta cũng nhặt sạch chỉ các bạn nhé. Các bạn đến đâu thì các bạn nhặt sạch ấy. Lúc may xong đỡ phải nhặt. Bạn tháo cái đường chỉ ở cái đường dốc mông này các bạn. Các bạn nào qua cho nó phẳng các bạn nhé. Đó. Là qua phẳng thì ta nhặt cái đường chỉ nó dễ. Các bạn gãy một đường ở giữa ra, xong vành hai bên thì ta nhặt được một cái chỉ này. Trong cái thế ta giật các bạn nhé. Các bạn giật rất khoát các bạn nhé, không sẽ đứt tay đấy. Ta thò cái đường chỉ ra thì ta giật mạnh, dứt khoát. Các bạn nhặt này thì nó dễ hơn là khi ta may trước. Ta may trước thì lúc nhặt chỉ này rất khó. Mình sẽ không banh được hai bên ra. Nhiều quần nó sẽ khó hơn các bạn nhé. Khi tháo ở cái đường từ đỉa cho đến cái đường cạp là rất là khó. Nó sẽ nộn vào trong. Còn cái này nó tách rời này các bạn. Tách rời hai bên. Còn kia là cặp liền. 5 cặp liền.
Để sử dụng những cái dụng cụ này cũng phải quen thì mới làm được các bạn nhé. Đấy, còn thường là phải nhặt thì nó hơi đau một tí. Nên mình chỉ cần xuyên qua là mình có thể nhặt được cái chỉ ra, nhặt sạch thì là được. Sau đó ta sẽ xác định cái đường bụng. Phần 3 phần đấy. Rồi đường cái này bụng vào thì mông vào theo các bạn nhé. Đường dẫn mông vào luôn. Giờ ta tiến hành may thôi. Các bạn may cứ đúng được phần các bạn may thôi. Các bạn may khoảng tầm độ đến cuối tầm 6 phân qua cái đường chỉ cũ. Các bạn cắt không lại mũi các bạn nhé. Đấy, các bạn thấy đơn giản không? Ta dùng cái xiên ta lại xiên cho nó hết cái đoạn ta giữ để may cho nó đều hai cái đường cặp nó trùng nhau. Rồi bây giờ ta sẽ tiến hành nà qua các bạn. May xong ta nà qua để cho nó phẳng các bạn nhé. Một tí nữa mình bẻ hai cái bên cạp ra thì sẽ khó là. Ta dùng mũi nà để ta nà tẽ ra các bạn nhé. Là cho check cái đường may. Đường ngoài thẳng là qua được. Rồi ta xác định đường may đỉa các bạn nhé. Còn đây 2 phân rưỡi, dưới 3 phân. Hai bên đều như nhau. Các bạn vén cái đường bên trong của cái đường dốc mông sang một bên, xong ta tiến hành may các bạn nhé. Không may trùng lên cái đường tẻ đấy. Cái này là ta may phía trên trước, sau này cụp xuống, cụp đĩa xuống dưới. Rồi hai bên như nhau các bạn nhé.
đâu thì ta nhặt chỉ luôn đến đấy các bạn. Đính lại cái đường bên trong các bạn nhé. Cả hai bên luôn. Đâu nhặt sạch chỉ đến đấy thì nó gọn gàng rồi. Các bạn nhặt sạch chỉ nó xong luôn. Video của mình đến đây là tạm dừng. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chân thành cảm ơn các bạn.